Địa ngục là một danh từ có mặt trong từ điển của mọi quốc gia Đông sang Tây, Âu đến Á. Từ những nền văn minh lớn đến những lời truyền miệng của những dân tộc thiểu số khắp thế giới, từ những tôn giáo lớn như Phật giáo, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo đến các tín ngưỡng nhỏ lẻ ở mọi đất nước, đầu đầu cũng đề cập đến địa ngục. Nếu như địa ngục là một sản phẩm của trí tưởng tượng, chỉ là một biểu tượng mang tính chất tượng trưng thôi, tại sao Đông Tây Kim Cổ ngàn xưa tới giờ ở khắp nơi trên thế giới, dù bị địa lý, bị các đại dương ngăn cách, con người lại có thể tưởng tượng ra cùng một thứ giống nhau như vậy? Câu trả lời rất đơn giản, vì địa ngục là có thật. Năm 1989, sau gần 19 năm miệt mài làm việc, những kỹ sư giỏi nhất của Nga đã khoan sâu vào lòng đất tại bán đảo Kola, nằm ở vị trí 69 độ Vĩ Bắc và 30 độ Kinh Đông. Cuối cùng, họ đào được một lỗ hổng sâu hơn 12 km, là hố sâu nhất thế giới tính đến năm 2007. Có lẽ người Nga có tham vọng tìm ra thế giới trong lòng đất huyền thoại. Song thật bất ngờ, họ lại khám phá ra một thế giới khủng khiếp, đó là địa ngục. Rất nhiều sự việc bí ẩn đã xảy ra trong quá trình đào, như các mũi khoan dù không có ai điều khiển, bỗng nhiên quay điên cuồng một cách khó hiểu, cứ như có một thế lực bí ẩn nào đó bên trong lòng đất gây nên. Nhưng đáng sợ hơn cả là một loạt âm thanh kỳ quái đến mức gây kinh hoàng phát ra từ trong lòng đất. Khi người ta đưa máy thu âm xuống các lỗ khoan nhằm thu lại những âm thanh về sự dịch chuyển của trái đất, thì cái mà người ta nghe được lại là những tiếng gào thét ghê rợn. Vì nghĩ rằng âm thanh bị nhiễu nên họ đưa micro xuống sâu thêm nữa để kiểm tra. Tiếng la hét lại càng trở nên rõ rệt, và đó không phải là tiếng la hét của một người, mà là của hàng triệu người. Cuối cùng, họ đã từ bỏ dự án vì rất nhiều người bị chấn động tâm lý và hoang mang cực độ. Vậy rốt cục, phía sau cánh cổng dẫn vào địa ngục ở Kola ẩn chứa điều gì mà khiến cho người Nga đành phải bỏ dở một dự án hàng tỷ đô la như vậy? Để giải đáp cho vấn đề này, nhiều nhà nghiên cứu đã tìm đến những người có trải nghiệm cận tử. Đó là từ mà các nhà khoa học gọi những người từng bước qua ranh giới sự sống và cái chết. Trên thế giới có rất nhiều những người như vậy, và một bộ phận không nhỏ trong số họ đã từng bước chân vào cảnh giới của địa ngục. Mặc dù họ đến từ những quốc gia khác nhau, văn hóa tín ngưỡng khác xa nhau, song những mô tả của họ lại đặc biệt giống nhau. Từ khung cảnh đến âm thanh, thậm chí cả mùi mà họ đã từng ngửi qua ở địa ngục đều giống nhau. Có thể kể đến như John Ramirez ở New York, một người theo đạo Thiên Chúa, hay Cole Knighton, một người thuộc đạo Cơ đốc giáo, hay Dewey, một nhân viên môi giới địa ốc tại Mỹ. Và không đâu xa lạ, lại chính ở Việt Nam, ni sư Diệu Hân, một trong những người đã từng kinh nghiệm bước qua cánh cổng địa ngục, may mắn sống sót để có thể kể lại những bí ẩn giấu kín về thế giới bên kia. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những trải nghiệm cực kỳ sống động của cô ngay bây giờ. Câu chuyện chấn động thế kỷ 21, người về từ địa ngục. Vào năm 2002 tại thành phố Hồ Chí Minh, một chuyện hết sức rùng rợn, ly kỳ đã xảy ra. Nó đã khiến không biết bao nhiêu người dựng tóc gáy, toát mồ hôi vì kinh sợ. Đó không phải là một câu chuyện ma, mà là một trải nghiệm du hành vào cõi âm phủ của một ni sư pháp danh Diệu Hân, tên khai sinh là Nguyễn Thị Quân. Những trải nghiệm cực kỳ sống động, chân thật như đang ở trước mắt, cùng với giọng kể mộc mạc, bình dị của cô, như đưa chúng ta vào thế giới khủng khiếp mà các tôn giáo đều mô tả, nhưng chẳng có mấy người tin là thật. Đó là địa ngục. Ni sư Diệu Hân hiện tu tại Am Bát Nhã, ở 365B/1 đại lộ Nguyễn Văn Linh nối dài, xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 1 tháng 11 năm 2002, lúc 2 giờ sáng, tại am nhỏ của mình, cô đang nằm trên võng thì chợt thấy linh ảnh của Đức Phật hiện ra, ánh hào quang rực rỡ. Phật chỉ thẳng tay về phía cô, rồi linh ảnh Phật dần mở đi. Cô mừng rỡ bật dậy thắp nhang cúng Phật, thì cô nhận thấy mắt mình có chút vấn đề, hai mắt sụp xuống, mở lên như mọi lúc không được, chỉ hé hé được một chút. Qua hôm sau,
vẫn không khá hơn chút nào. Cô đành lần mò ra tiệm thuốc tây gần đó. Cô vẫn nhớ rõ tiệm thuốc đó tên là Thái Hòa. Dược sĩ khám thì thấy mắt không có bệnh gì. Cô bèn nài nỉ ông bán cho cô ít thuốc ngủ. Về ngủ thật nhiều, may ra mắt sẽ trở lại bình thường. Van nài mãi, cuối cùng cô cũng mua được 2 viên thuốc ngủ. Về nhà, cô dặn mọi người để yên để cô ngủ một giấc thật dài, rồi uống thuốc và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Khi đó khoảng 10 giờ sáng, cô thấy mình lạc vào một khung cảnh đẹp đẽ. Cây cối xanh tươi, có một chiếc cầu rất dài. Cô bước lên cầu đi được một lúc thì cầu đổ sụp xuống. Cô té nhào xuống sông. Cô thấy dòng sông rất đẹp. Cô muốn bơi vào bờ nhưng bơi mãi không vào được. Thật lạ, bờ sông ở ngay đó nhưng bơi mãi không thể tới. Lúc đó cô cảm thấy chới với, hốt hoảng và sợ hãi. Dần dần dòng nước đó đưa cô ra cửa biển. Nước trở nên rất lạnh, buốt thấu tim gan. Cô nhìn quanh thấy không chỉ có mỗi mình mà có đến vô số người khác cũng trôi dạt theo dòng nước vào biển lạnh này. Người Tây có, người ta có, Âu có, Á có, già trẻ nam nữ đều có. Người cô bị lạnh quá, trở nên cứng đờ ra. Quá sợ hãi, cô nghe thấy một giọng từ trên cao nhắc hãy niệm Phật. Cô nghe theo, cố hết sức niệm Phật, mãi mới phát âm được chữ Phật. Phật. Dần dần niệm được A Di Đà Phật, rồi đầy đủ câu Nam Mô A Di Đà Phật. Nhờ đó cô cảm thấy dễ chịu hơn rất nhiều, và cô quay sang chụp lấy 2 người xung quanh, niệm Phật giúp họ. Lát sau họ hết lạnh và một người quay sang nói: Cô ơi, con chết đã được 10 mấy ngày rồi. Người còn lại cũng nói đã chết 20 mấy ngày rồi, và đây chính là biển ngâm người chết trong vòng 49 ngày. Nghe đến đây, ni sư Diệu Hân rụng rời vì nghĩ rằng mình đã chết. Cô thấy hết sức đau khổ, nhưng sau này cô mới biết thực ra cô xuống đây để chứng kiến cảnh địa ngục, để trở lại nhân gian, tường thuật lại cho người đời biết, chứ cô chưa có chết. Cứ thế, dòng nước cuối cùng đưa cô tới một cửa biển. Người người lớp lớp chìm nổi, dày đặc, đông vô số kẻ. Nơi đó xuất hiện một tòa thành cao lớn, phía sau là núi cao vời vợi, không nhìn thấy trời đâu. Trong kinh gọi là núi Thiết Vi. Cô dạt vào bờ, bước lên tòa thành đó, và kinh hoàng nhận thấy các vị đầu trâu mặt ngựa, các vị quỷ vương, đủ mọi hình thù kinh dị dữ tợn. Vị nào vị đó to lớn khủng khiếp, số lượng đông đảo vô cùng. Một vị quỷ vương dẫn cô đến một cánh cửa. Cánh cửa ấy tự động mở ra, ánh hào quang bừng bừng, và cô nhận thấy Địa Tạng Vương Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát và Chuẩn Đề Bồ Tát uy nghi ngự trên đài. Lập tức cô cúi đầu quỳ lạy 3 vị Bồ Tát. Sau đó cô được 3 vị Bồ Tát hướng dẫn phát lộ sám hối các ác nghiệp. Sám hối xong, 2 vị quỷ vương dẫn cô vào các địa ngục, bắt đầu chuyến du hành khủng khiếp có 102. Cô được biết mỗi bước chân mà 2 vị ấy dẫn mình đi tương đương với 2000 dặm, chứ không phải như bước chân bình thường. Nghĩa là địa ngục thực sự vô cùng khổng lồ, không dựa vào thần thông của các vị quỷ vương không thể đi hết được. Cửa ngục đầu tiên mở ra, trên cửa ghi chữ Tàu gì đó cô không hiểu, hỏi ra mới biết đó là ngục bất hiếu. Đập vào mắt cô là những chông sắt ghê rợn, chứ một bàn chông khổng lồ có hình tròn. Số lượng người trên bàn chông đó đông không thể tính kể. Các quỷ vương đẩy những tội hồn lơ lửng trên không trung, rồi bị các tảng đá từ trên cao đè xuống, cắm phập vào những chông sắt to như ngón tay, máu tuôn xối xả. Hình phạt đó cũng như mọi hình phạt khác cứ lặp đi lặp lại nối nhau không ngừng. Ở chỗ khác có những bàn băng lạnh, tội hồn nằm ngồi ngổn ngang trên đó, lạnh thấu xương tủy. 2 vị quỷ vương nói đó là quả báo do bỏ cha mẹ chịu đói, chịu lạnh. Còn chung toàn ngục này là do 12 loại tội bất hiếu khi còn sống đã phạm, khiến tội hồn phải vào đây chịu khổ, như hỗn xược cha mẹ, phá tiền của cha mẹ, đánh đập, giết hại cha mẹ, bỏ mặc cha mẹ đói lạnh, vân vân. Tiếp theo, Ni Diệu Hân được dẫn vào địa ngục thứ 2, tên là Vô Gián. Ngục này do phạm 80 tội danh khác nhau mà tội hồn phải vào đây, như mua gian bán lận, cướp đoạt hại người, cho vay nặng lãi, bóc lột người làm công, anh em tranh giành gia tài, vân vân. Các hình phạt ở đây rất đa dạng, như đổ nước đồng sôi vào mồm, móc lưỡi kéo da chặt, hay chặt tay, chặt chân, cho rắn bò cạp cắn xé, bị quỷ địa ngục đâm lòi ruột, kéo ra, vân vân. Các tội hồn gào thét kinh hồn. Giả sử mà có máy quay ghi lại thì không bộ phim kinh dị nào có thể so sánh được. Đảm bảo ai xem rồi thì thà chết cũng không dám phạm tội. Tiếp đến, cô được dẫn vào ngục đại thập ác. Các hình cụ rất nhiều, như cối xay, đinh đâm, cột đồng lửa,
vân vân. Có một vạc dầu cực kỳ khổng lồ như một cái hồ lớn, bên trong người người lúc nhúc, chim nổi gào thét. Tội hồn phải đọa vào đây vì các tội giết vợ, giết chồng, giết con, phá thai, gian dâm, loạn luân, hành nghề mại dâm, khinh chê, phỉ báng người khác, vân vân. Cô đặc biệt ấn tượng với hình phạt kim châm dành cho những người phạm tội châm chích, kích bác, khinh chê lườm nguýt người khác, ăn xén ăn bớt, vân vân. Các tội hồn bị trăm ngàn cây kim sáng loáng dài khoảng một gang tay từ hư không hiện ra phóng vào người, xuyên qua từng thớ thịt. Cứ như thế kim phóng không ngơi nghỉ, thật đáng sợ. Tiếp đến là địa ngục hỏa thiêu, đâu đâu cũng là những lửa cháy rực dành cho những người làm thầy giáo, cô giáo, học trò phạm tội, như thầy dạy giấu nghề, dạy sai giáo án, không có lương tri, hại học trò, hay trò đánh thầy, giết thầy, vân vân. Tiếp nữa là ngục thập nhị tội ác dành cho 12 đại tội gây nguy hiểm cho xã hội, gồm có: 1. Chạy xe cố ý đâm chết người. 2. Cai ngục thả tử tù. 3. Làm tiền giả. 4. Xây nhà không đúng chất lượng. 5. Xây cầu đường cầu thả không đúng chất lượng. 6. Buôn bán chất nổ. 7. Buôn bán ma túy, chất gây nghiện. 8. Đầu cơ phá hoại nền kinh tế. 9. Quan tòa bao che tội phạm. 10. Bức hại tàn sát dân lành. 11. Thông đồng ngoại bang hại nước. 12. Mượn danh quốc gia chèn ép hãm hại dân lành. Những tội hồn bị vào đây rất khó được thoát ra mà siêu sinh cõi khác. Trong ngục có một biển nước lạnh giá, dưới nước là các loài quái vật hung dữ, bên trên là đủ thứ hình cụ lạnh xương sống. Và Ni Sư Diệu Hân rụng rời khi nhận ra người dì họ của cô đang ở trong đó. Trong biển người trùng trùng điệp điệp, bà bị các đầu trâu mặt ngựa kéo thân xác, chặt chém liên tục, máu thịt vương vãi đầm đìa. Nếu có vùng vẫy bỏ chạy thoát ra, lập tức sẽ bị các hình cụ móc sắt bên trên ập tới đâm nát thân. Cô có gọi người gì, nhưng tội hồn ở đây giống như không có tai, không thể nghe thấy được. Khi còn sống, vào thời trước giải phóng, người dì này hành nghề buôn bán ma túy từ Campuchia về bán trong nước. Cuộc sống giàu sang, tiền bạc, nhà cửa, xe cộ thừa mứa, con cái ăn xài phung phí. Sau giải phóng năm 1975, báo ứng hiện tiền ập đến, gia sản tiêu tán không còn gì, con cái bất hiếu, lưu lạc mỗi đứa một nơi. Ngày bà lìa đời, tiền mua cỗ quan tài cũng không có. Nhưng người đời chỉ nhìn được chút ít quả báo đó mà thôi, chưa đâu biết báo ứng còn gấp triệu tỷ lần thê thảm hơn thế ở dưới địa ngục này. Cô cũng ngạc nhiên nhận ra một người quen khác, đó là ông hàng xóm cũ của cô trên đường Nhật Tảo, thành phố Hồ Chí Minh. Khi còn sống, ông làm chủ một hãng in lớn. Thời đó, cô thường chơi thân với con gái thứ hai của ông. Ông vào địa ngục này vì tội in tiền giả. Khi còn sống, ông đã bị bắt và tuyên án tử hình. Chết rồi bị đọa vào địa ngục này đã 20 mấy năm, bị các tảng đá đập nát thân thể, máu me be bét, cực kỳ khốn khổ. Cứ thế đến ngàn muôn kiếp. Cô muốn ở lại thêm, nhưng các vị quỷ vương đã đẩy cô đi thật nhanh đến các địa ngục khác. Ngục tiếp theo là hỏa ốc, tức nhà lửa, dành cho các bậc trí thức không có lương tâm, như nhà văn viết truyện lệch lạc, y bác sĩ tha hóa, điều chế buôn bán thuốc giả, in ấn kinh sách sai lệch. Các tội hồn bị quỷ đóng đinh vào đầu, máu óc tung tóe, chết rồi lại hoàn thân xác, tiếp tục đóng đinh. Hoặc bị cột đá rơi từ trên cao xuống, giã xác thân tan nát như người ta dùng chày giã cua vậy. Hoặc bị quỷ dữ móc ruột, móc họng rồi ăn nuốt một cách rùng rợn. Cứ thế nối tiếp không biết đến khi nào thôi. Tiếp đến, hai vị quỷ vương đưa cô đến ngục Hỏa Ưng thuộc đại địa ngục A Tỳ, dành cho những cư sĩ, những người hủy báng tam bảo, lạm dụng, trộm cướp của thường trụ, lấn quyền điều hành trong chùa, khinh chê, bức hại chân tu, tăng ni Phật tử, đánh đập, chửi rủa Bồ Tát hiện tiền, phá hủy tượng Phật, chùa chiền, hành dâm trong chùa, lợi dụng tam bảo để buôn bán cắt cổ, vân vân, với đủ những thứ hình phạt như ăn giòi, sói lửa cắn xé, quả cầu lửa thiêu đốt, chim ưng mổ mắt, vân vân. Đặc biệt có một con chim đại bàng khổng lồ, một cái móng vuốt cũng to gấp mấy lần cái bàn tay con người, nhìn thôi là lạnh xương sống. Chúng bay xả xuống chụp đầu vào các tội hồn, móc mắt, xé xác. Rồi có những con quỷ to lớn, lông lá xồm xoàm, mắt to như quả cam, hung tợn xé xác tội hồn ăn thịt. Hai vị quỷ vương chỉ vào một tội hồn cho cô xem,
Khi còn sống, bà tên là Diệu Tích, là Phật tử một chùa lớn ở Sài Gòn. Năm 1972, bà nắm được chút quyền lực trong chùa, thường chỉ mắng hòa thượng, đánh đập tăng ni, gây sự với các Phật tử công quả, khiến ai ai cũng sợ khiếp vía. Vào ngục A Tỳ này rồi, bà bị chó xé xác, bị giòi đục khoét, bị lửa cháy thiêu đốt liên tục, gào thét đau đớn. Ngục kế tiếp cô được dẫn đến tên là Đại A Tỳ. Đúng như tên gọi, ngục này lớn hơn nhiều các ngục khác, mang một vẻ âm u, rùng rợn khó tả. Ngục này dành cho những thầy tu của các tôn giáo khác nhau như Phật giáo, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo và nhiều các tôn giáo nhỏ, giáo phái tự xưng, các tà đạo yêu mị của dân tộc thiểu số khác. Do núp bóng tôn giáo mà làm chuyện sằng bậy nên phải vào đây, gồm hàng trăm thứ tội khác nhau như đánh mắng bậc chân tu, lạm dụng tài vật của Tam Bảo, phá giới, tu không giới hạnh, đưa người nhà vào nắm quyền trong chùa, giả danh người xuất gia trục lợi, xây chùa giả trục lợi, giảng sai chánh pháp, mê hoặc người đời vào tà đạo, vân vân. Cô được các vị quỷ vương chỉ cho một ông sư đã lên chức thượng tọa, khoảng hơn 70 tuổi, mặc áo màu vàng, đang ngồi trên bàn trông, bị chó cắn xé tay chân, trên đầu thì quạ mổ mắt, máu me đầm đìa ghê sợ. Ông này đi tu từ nhỏ, lớn lên được bậc tiền nhiệm giao cho làm trụ trì một chùa ở Sài Gòn. Ông là người thông minh, có học thức về Phật pháp, thông thạo kinh sách, được tín chúng Phật tử kính ngưỡng, cúng dường rất nhiều, khiến ông sinh tâm kiêu mạn. Ông khinh thường các bậc tu hành khác, thường lấy tiền cúng dường để tư lợi riêng, khiến đại chúng trong chùa bị thiếu hụt. Sau này, ông còn lấy tiền đó mua nhà cho họ hàng đứng tên. Vì tội như vậy, ông bị giảm 15 năm tuổi thọ, bị hành bệnh quỷ vương giày vò bằng bệnh tật, liệt giường liệt chiếu cho đến khi chết. Chết rồi bị đưa vào đây muôn vàn thống khổ. Các vị quỷ vương còn chỉ thêm 2 chú cháu cùng nối tiếp nhau làm trụ trì một ngôi chùa ở khu chợ lớn. Thường lấy tiền chùa tiêu xài việc tư, đưa cha mẹ vào chùa, bắt tăng ni phục vụ và nhiều tội khác. Bây giờ họ có hình thù kỳ dị, cổ nhỏ bụng to, mang gông xiềng xích, bị quỷ sứ đổ nước đồng sôi lên người, đau đớn khôn xiết. Chuẩn bị rời khỏi ngục này, chợt có 5 vị quỷ vương chặn ni sư Diệu Hân lại. Họ tuyên bố chính cô sẽ phải chịu hình phạt trong địa ngục này vì những tội mà cô đã gây ra trước kia. Nghe tới đây, cô giật mình kinh sợ. Các tội danh của cô phải chịu hình phạt gồm có: chê sư phụ không có đạo hạnh, phá thai, ăn trộm gà về giết thịt, làm chứng cho người khác gian dâm, khiến vợ chồng bỏ nhau, chê bai đại chúng xuất gia, không chịu về chùa nhập chúng tu hành. Cô hết sức bất ngờ, không thể lường được chính mình cũng sẽ phải thọ hình nơi đây. Rất nhanh chóng, các vị quỷ vương đưa cô đến chảo dầu. Nó rất to lớn, chứa được muôn vạn người chứ không phải cái chảo dầu bếp ta thường thấy. Dầu trong chảo sôi sùng sục, độ nóng khủng khiếp. Các vị quỷ vương thảy cô vào chảo dầu. Vì đã chuẩn bị trước, cô lập tức niệm Phật liên tục. Thật vi diệu, dù xung quanh là dầu sôi sùng sục nhưng cô không thấy đau đớn gì hết. Tưởng như thế là thoát nạn, nhưng không. Một vị quỷ vương lôi cô ra, ấn tay vào cổ ni sư Diệu Hân, đọc thần chú khóa khẩu, không cho cô có thể niệm Phật được nữa. Có lẽ vì họ muốn cô nếm mùi đau đớn của cực hình, sau này mới nghiêm trì giới hạnh được. Đọc chú xong, họ thảy cô vào lại chảo dầu sôi với độ nóng ghê hồn. Lần này thì không tài nào niệm Phật được nữa. Cô phải hứng chịu cái đau đớn tột độ, nó nhức buốt tới tận xương tủy. Cái nóng khiếp đảm của chảo dầu sôi sùng sục, như kim châm vào từng thớ thịt, như xé tan thân xác. Lời lẽ khó tài nào miêu tả được. Cứ như thế suốt 2 canh giờ, tức 4 tiếng đồng hồ, cô chìm nổi dễ dụa trong chảo dầu kinh hồn ấy. Xong xuôi, cô được đưa ra. Một vị tên ác độc quỷ vương với bàn tay to lớn, xương sầu, ghê giận bắt đầu thực thi hình phạt tiếp theo với cô. Vì đó tát vào mặt cô từng nhát một. Tát đến đâu, máu thịt tuôn ra đến đó. Cứ thế kéo dài 1 canh giờ, tức 2 tiếng đồng hồ. Tiếp đến, các vị quỷ vương đem ra một rổ đầu gà rất lớn, banh miệng ni sư Diệu Hân ra, rồi nhồi từng cái, nhét từng cái đầu gà vào họng cô. Cảm giác đau đớn như rách toạc cổ họng. Cô trợn mắt hứng chịu hình phạt ấy cho đến khi nuốt trọn hết thúng đầu gà, rồi lại bị quỷ vương vỗ đầu cho ói ra hết xương gà, màu gà móc vào họng. Lúc nhét vào thì đỡ đau hơn, nhưng khi ói ra thì đau đớn tăng gấp trăm lần. Cô cảm thấy thống khổ ghê gớm, nước mắt đầm đìa. Hình phạt này kéo dài khoảng 1 canh giờ, tức 2 tiếng đồng hồ. Đây là do khi trước cô hay mua đầu gà về cho con ăn. Chịu xong các hình phạt đó rồi, cô lại được dẫn đi đến các địa ngục khác. Có một ngục tên là Sơn Hà Xã Tắc.
Có lẽ dành cho những quan chức, những lãnh đạo đất nước phạm tội phải vào đây, nhưng cô không được cho vào xem mà đi ngang qua ngục khác. Có một ngục tên là ngục ăn giỏi, dành cho những người đổ bỏ thức ăn, khinh chê người phục vụ, ngang ngược hống hách. Tội hồn bị triệu triệu con giòi rỉa rúc, hoặc có người phải bốc những con giòi đó cho vào mồm ăn, nhìn nổi hết da gà. Có một ngục tên là tham lợi, dành cho những người bóc lột sức lao động của cấp dưới, tham lam, ăn bớt tiền công, vân vân. Họ vào đây bị bắt ăn toàn là sỏi đá, hoặc tệ hơn, bắt ăn những sắt nóng đỏ, đau đớn gào khóc. Lại một ngục khác tên là sát sinh. Tội hồn ở đây khi còn sống giết con vật bằng cách nào thì bị quỷ hành hình bằng đúng cách đó. Ví như lấy búa đập đầu trâu thì bị quỷ đập nát đầu bằng búa. Hay khi xưa cắt đầu con vật cũng sẽ bị quỷ chặt đầu lại không khác, vân vân. Cứ thế nên trong ngục này hình cụ đủ muôn nghìn loại khác nhau. Rồi có một ngục hành hình bằng cột đồng cháy rực cùng chảo dầu sôi, dành cho những kẻ tà dâm, ngoại tình, mua bán dâm, buôn bán phụ nữ làm gái lầu xanh, truyền bá dâm dục, vân vân. Lại có ngục tội hồn bị quỷ xé miệng, cắt lưỡi, chọc sắt nóng vào mồm, vân vân, vì tội khinh chê dè bỉu, ăn không nói có, thị phi nhiều chuyện, chửi mắng hỗn xược. Ngoài ra còn rất nhiều ngục khác dành cho đủ hạng người trong xã hội tạo ác, từ dân đầu đường xó chợ, đâm thuê chém mướn mặt hạng, đến tầng lớp tri thức như luật sư, giáo viên, bác sĩ, nghệ sĩ, nhà văn, diễn viên, vân vân. Tội danh thì muôn trùng sai khác, tội tay trời có, tội tầm thường có, nặng có, nhẹ có. Ứng với mỗi loại tội hiện ra các thứ hình phạt khác nhau, mỗi đều cực kỳ đau đớn, rùng rợn. Tội hồn ngục nào cũng thế, đầu đầu cũng máu me đầm đìa, xương thịt vương vãi, gào thét kinh hồn, đau đớn khôn xiết. Cứ chết đi lại hoàn lại hình hài cũ, tiếp tục hình phạt nối nhau, một ngày một đêm chết đi sống lại nghìn muôn lần thống khổ. Sau khi qua các địa ngục rồi, cô được đưa đến một khu tập hợp vong linh rất đông đúc, người lớp lớp đứng hồi hộp chờ đợi. Nếu vẫn còn dư báo thì bị các quỷ vương đọc thần chú biến hình thành các loại súc sinh như thành gà, trâu, chó, rắn, rết, vân vân, cho vào bao đưa đi đầu thai làm kiếp súc sinh, tiếp tục đền trả nợ cũ. Nếu nghiệp nhẹ hơn thì được tái sinh làm người, nhưng nghèo đói, tàn tật, hèn hạ, vân vân. Họ phải đi qua một cây cầu bằng trúc, gặp một người phụ nữ rất đẹp, có lẽ đó là mệnh bà. Bà cho từng vong linh uống một thứ nước gì đó, rồi mới đưa đi đầu thai làm người. Cuối cùng, các quỷ vương đưa cô trở lại chỗ ban đầu, diện kiến, cung kính đảnh lễ ba vị Quán Thiêm Bồ Tát, Địa Tạng Vương Bồ Tát, Chuẩn Đề Bồ Tát. Đảnh lễ xong, các vị Bồ Tát bảo cô hãy niệm Phật. Cô liền làm theo, thì thấy mình bay bổng lên không trung, trở lại thế gian, nhập vào thân xác. Lúc đó là 12 giờ trưa, kết thúc chuyến đi với những trải nghiệm rùng rợn kinh hoàng nơi địa ngục. Từ có mật trong từ điển của mọi quốc gia Đông sang Tây, Âu đến Á, từ những nền văn minh lớn đến những lời truyền miệng của những dân tộc thiểu số khắp thế giới, từ những tôn giáo lớn như Phật giáo, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo, đến các tín ngưỡng nhỏ lẻ ở mọi đất nước, đầu đầu cũng đề cập đến địa ngục. Nếu như địa ngục là một sản phẩm của trí tưởng tượng, chỉ là một biểu tượng mang tính chất tượng trưng thôi, tại sao Đông Tây Kim Cổ, ngàn xưa tới giờ, ở khắp nơi trên thế giới, dù bị địa lý, bị các đại dương ngăn cách, con người lại có thể tưởng tượng ra cùng một thứ giống nhau như vậy? Câu trả lời rất đơn giản, vì địa ngục là có thật. Vì đó là sự thật, nên ở mọi nơi đều xuất hiện những bằng chứng cho thấy sự tồn tại của địa ngục. Các bậc trí giả ở mọi nền văn minh đều xác quyết đó là sự thật, thậm chí mô tả tỉ mỉ về địa ngục. Ấy thế mà từ xưa đến nay, luôn có rất nhiều người cho rằng địa ngục là một sản phẩm của trí tưởng tượng, chỉ nhằm răn đe là chính, chứ không phải sự thật, để rồi họ mặc sức xuôi theo dục vọng mà làm đủ thứ tội ác lớn nhỏ, vì cho rằng chết là hết, sẽ chẳng có hình phạt gì cho những tội lỗi của họ. Đâu biết được rằng phía sau cái chết là địa ngục, với quỷ dữ, với dao kiếm, với lửa cháy dầu sôi, cùng đủ thứ quả báo kinh khủng đang chờ đợi họ. Nếu ngay từ đầu họ thức tỉnh sớm, bằng trí tuệ hay bằng niềm tin cũng được, nhận ra một chân lý rằng địa ngục là sự thật, báo ứng là sự thật, mà nói không với các tội lỗi và sự sa đọa, thế thì đâu đến mức phải có đến triệu triệu tỷ tỷ vong linh bị đầy đọa trong dầu sôi, trong lửa cháy, trong núi đao rừng kiếm, gào thét đau đớn, ngàn vạn năm không biết khi nào thoát ra được.
Tụi này nhận tiền người ta thuê để thịt nó. Luật nhân quả là một quy luật có thật và cực kỳ quyền năng. Nó quy định rằng những người làm nhiều việc thiện sẽ gặp những điều tốt lành và ngược lại. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh YouTube Quang Tử. Kênh chuyên đăng tải những câu chuyện về nhân quả, về sự linh ứng khi tu tập Phật Pháp, hướng dẫn những cách tu tập cơ bản cho người mới bắt đầu, giải đáp các thắc mắc về Phật Pháp, vân vân. Để có thể xem hết các video một cách chủ động và dễ dàng tìm thấy những video theo đúng chủ đề mình thích, bạn vui lòng làm theo các bước sau. Đầu tiên, chúng ta mở ứng dụng YouTube. Trên thanh tìm kiếm, gõ chữ Quang Tử. Bấm vào logo của kênh. Nếu bạn chưa đăng ký, vui lòng bấm vào nút đăng ký và biểu tượng chiếc chuông để nhận được những thông báo khi có video mới. Tiếp theo, các bạn bấm vào danh sách phát. Ở đây, Quang Tử đã chia các video theo nhiều chủ đề khác nhau. Danh sách video chuyện nhân quả bao gồm những video được dàn dựng công phu, hình ảnh sinh động với những câu chuyện đặc sắc, với những bài học thấm thía về cuộc sống, về đạo lý nhân quả. Để bắt đầu xem, vui lòng bấm vào nút play. Tiếp theo, bấm vào hình tam giác. Để các video tự động lặp lại, bấm vào biểu tượng vòng lặp. Ta cũng có thể chọn xem các video khác trong danh sách tùy thích và chia sẻ lên các trang mạng xã hội Facebook, Zalo. Bấm vào đây. Ngoài ra, kênh còn nhiều danh sách phát đặc sắc khác. Danh sách audio chuyện nhân quả. Dù hình ảnh không sinh động như video chuyện nhân quả, nhưng danh sách này không thiếu những câu chuyện ly kỳ, đầy cuốn hút. Tiếp đến phải kể đến danh sách chữa bệnh không cần thuốc. Chính là phiên bản video của cuốn sách Bệnh viện trả về Phật Pháp cứu sống, được cập nhật thêm nhiều video khác cùng chủ đề. Nếu như bạn đang tìm kiếm những bản nhạc Phật giáo, nhạc thần chú hay nhất, vậy bạn không thể bỏ qua tuyển tập nhạc Phật giáo cực phẩm với những giai điệu tuyệt vời đến từ nhiều đất nước khác nhau. Tiếp theo là danh sách hỏi đáp Phật Pháp, nơi bạn có thể tìm thấy những lời giải đáp cho những khúc mắc trên con đường tu học. Nếu bạn muốn tìm hiểu chuyên sâu những lời Phật dạy, vậy danh sách kinh điển Như Lai chính là điều bạn đang tìm kiếm, bao gồm rất nhiều bộ kinh Đại Thừa nổi tiếng với hình ảnh sinh động, dàn dựng công phu từ nhiều kênh YouTube khác. Và cuối cùng, nếu bạn muốn xem toàn bộ video của Quang Tử, bạn chỉ cần bấm vào danh sách Quang Tử, chọn bộ video nhân quả Phật Pháp. Trên đây là phần giới thiệu nhanh kênh YouTube Quang Tử. Chúc các bạn những giây phút vui vẻ và ý nghĩa với những video trên kênh.
Xin chào và hẹn gặp lại.